Chương 9, câm miệng. Không được gọi là đại nhân. Bùi làm cô đau. Bóp vai cô ta cầu xin lòng thương xót. Không được bảo Bùi Diễn ôm cô đứng lên sải bước về phòng. Tô Hòa thầm than khổ trong lòng. Bùi Diễn vẫn còn tức giận. Tất nhiên anh nhẹ nhàng một chút. Hắn rụt vai người thân cầu xin tha thứ. Nhẹ nhàng không được. Bùi Diễn hạ mưa nhìn cô giống như hàng đàm khuôn mẫu hơi nheo mắt. Cúi xuống và giữ chặt môi cô ấy. Đôi môi của những thứ nhỏ bé cũng rất ngon, nhẹ nhàng cắn không muốn buông ra. Tô Hòa cầu xin nửa ngày tha thứ. Bùi Diễn không chịu nhượng bộ chút nào, phía sau ngược lại càng ngày càng tàn nhẫn. Có những cái giá mà cô phải trả. Cô muốn cắn một miếng thịt từ người như Bùi Diễn. Mong anh ta bảo vệ cô ta khỏi gia đình Tô. Chỉ có thể chịu đựng được hắn tra tấn như vậy. Nhưng giống như bồi dưỡng loại người này hẳn là sẽ không có cảm giác tươi mới đối với cô quá lâu. Cô đang giả vờ tham lam một chút, tối đa 1 tháng, cô ta sẽ bỏ lại anh ta. Cố lên, cô ta nhắm mắt lại. Cố gắng đừng nghĩ về những điều lộn xộn trong đầu. Chỉ cần có thể rời khỏi nhà Tô, rời đi là thắng. Mở mắt ra. Hắn đột nhiên dừng lại, nắm chặt cầm cô. Tô Hòa đành phải mở đôi mắt đỏ hoe. Mắt đầm đìa nhìn cô. Không phải rất táo bạo sao? Bùi Diễn đại nhân. Cô do dự một chút. Người yếu đuối nói, đại nhân, ngài không mệt sao? Ngày mai anh có muốn đi buổi sáng không? Tại sao không đặt nó sớm hơn? Bùi Diễn thực sự thuyết phục cô ta rồi. 3 ngày cố tình dụ dỗ anh ta. Hắn mới dùng chút sức lực. Hắn trông như sắp chết. Chịu đựng hắn xoa xoa cánh hoa của cô, môi lại nổi xuống. Đến nửa đêm, Bùi Diễn cuối cùng cũng tha cho cô. Cô toàn thân là mồ hôi, nhẹ nhàng làm tổ trong vòng tay của anh ấy như một con mèo ngoan ngoãn. Bùi Diễn rất thích cách cô ấy im lặng. Những ngón tay thon dài siết chặt trên eo cô, ôm cô ấy chặt hơn vào lòng. Đột nhiên một tiếng sấm vang lên. Đôi mắt của Bùi Di nghiêm ngẩng lên nhìn ra ngoài cửa sổ. Một cơn gió thổi qua cửa sổ, điệu nhảy của thủy triều. Không lâu sau, mưa rơi xuống. Sấm sét rồi. Tô Hòa đứng dậy và nhìn ra ngoài. Sợ Bùi Diễn nhã sinh hỏi. Không sợ. Tô Hòa nằm lại. Thật ra cô là muốn đi thu lượm bộ quần áo trước tường viện kia. Nhưng mà tối nay cô thật sự không có sức lực. Không đi được cũng không muốn bị mưa làm cho mình ướt sũng. Cô ấy đổ mồ hôi cả đêm. Tôi tưởng cô sẽ bị bệnh. Nó không thể bị bệnh không ai thương cô. Có lẽ còn sẽ bị đuổi ra ngoài. Ngủ mê man. Không biết ngủ bao lâu. Lúc tỉnh lại thấy Bùi Diễn vừa mặc xong áo bào quan triều. Áo choàng màu tím mặc trên người anh ta rất rộng rãi. Trên thắt lưng ngọc trắng có túi cá vàng. Khi sắp xếp còng và thả tay xuống, ngón tay cái ngọc bích trên ngón tay cái có chút ánh sáng mặt trời, lạnh lùng lóe lên đôi mắt của Tô Hòa. Nhắm mắt lại và giả vờ ngủ. Dài kết hợp với nhau, thân thể co lại thành một quả bóng. Căn phòng ở phía đông đã được dọn sạch. Hãy ở lại tối nay. Giọng nói thấp thỏm rời mắt nhớ ra qua lều. Tô Hòa không thể giả vờ được nữa, đành phải mở tài khoản ra, đứng dậy, dịu dàng ngoan ngoãn chào hỏi, đi theo anh ta đến tận cửa hàng. Sân ngọc trắng bên ngoài tích tụ một lớp mưa mỏng. Mấy cái nút đĩa nhỏ đang vung thịt bếp để làm sạch nước đọng. Cô nhìn về phía trước tường, giá phơi cột tre cô ấy đặt ngày hôm qua đã được tháo dỡ rồi. Quần áo cũng ở đó rồi. Bùi Diễn quay đầu nhìn về phía cô, thấy hắn nhìn chằm chằm vào tường, nhẹ nhàng nói một câu đồ bị bẩn thì đừng giữ lại nữa. Nói về quần áo cũng nói về con người. Băng Tuyết thông minh, làm sao có thể không hiểu lời hắn nói. Ngoan ngoãn khéo léo trả lời, cố gắng đứng ở cửa. Lại đưa hắn đi xa, lúc này mới lười biếng sinh ra một cái lười biếng về phía đông. Khi đi bộ đến phòng của hắn còn tệ hơn cả phòng củi. Mùa hè muỗi bay loạn, gió lạnh mùa đông. Bây giờ phòng voi này cô không lớn, nhưng rất mềm. Lều treo là màn gạt mềm màu xanh nhạt. Muỗi chắc chắn không thể bay vào được. Cửa sổ cũng là cát xanh của hồ. Nhìn tre và bánh xe nước qua cửa sổ, chỉ cảm thấy mát mẻ, rất thoải mái. Trước cửa sổ còn có giường mồ hôi Trương Tiểu Long, đặt một miếng đệm bát, đặt ghế tre. Cô nằm lên là gió mát từ cửa sổ chui vào. Tiếp tục sống dưới nước 17 năm. Khi nào cô ấy sống thoải mái? Sau này cô ta có tiền, cũng ăn như vậy sân, cũng làm bánh xe nước như vậy, mùa hè thổi gió mát vào nhà. Cô Tô, đừng ngủ nữa. Cô gái dịu dàng nhớ ra. Tô Hòa mơ màng mở mắt. Trước mặt chị gái là một cô gái da trắng. Bữa ăn trong tay, tích cực quan tâm nhìn cô đại nhân xuống giảng rồi. Hắn ngồi dậy và tập hợp lại, rải ra và nhìn ra cửa sổ. Chưa, thưa ngài, ngày sữa bí mật đã qua rồi. Người giúp việc đặt thức ăn lên bàn nhỏ, sau đó phục vụ hắn đứng dậy. Cô gái rửa chén rồi.
Món ăn vẫn là 3 món giống ngày hôm qua, không có củ tây và cua mà cô ta muốn ăn. Ngươi là Tô Hà nha hoàng suy nghĩ xem đây là ai đưa tới. Nô tỳ Thu Vận đại nhân để tôi chăm sóc cô nương. Hắn cười, nhẹ nhàng nói. Thu Vận Tô Hà suy nghĩ một chút, dùng ngón tay dính nước viết 2 chữ lên bàn. Là 2 chữ này sao? Thu Vận nhìn một chút, đầu cười nói là. Tô Hòa một hồi khen ngợi, tên của nha hoàng đều khó viết như vậy, Bùi Diễn thật sự rất giỏi, cô cũng không ngại viết ra phiền phức sao? Sau này cô làm chủ, mua về mấy cô gái nhỏ thì đặt tên là Tiểu Nhất, Tiểu Nhị, Tiểu Tam. Dễ nhớ và dễ viết. Tô Hòa ăn mấy miếng cơm, đột nhiên nghĩ đến món súp không uống, cho nên đầu cũng không ngẩng lên nói Thu Vận. Hôm nay còn chưa uống nữa. Thu Vận nhẹ giọng nói, dùng tốt rồi uống đi, uống khi bụng đói không tốt cho cơ thể. Cả đời này, đây là người thứ 3 chủ động quan tâm đến thân thể của cô. Mẹ và mẹ Lưu đều là người thân của anh ta, nhưng Trăng Thu là ngày đầu tiên gặp nhau, không ngờ cũng sẽ nói những lời ân cần. Tô Hòa không nhịn được liền bắt đầu thích Thu Vận. Nhanh lên, cô đã ăn chưa? Cùng ăn nào. Trong phủ có luật lệ, chủ tử và hạ nhân không thể cùng nhau ăn cơm. Nếu cô gái muốn ở lại lâu dài, một số quy tắc phải được học. Thu Vận lắc đầu, nhẹ nhàng nói. Tô Hòa cho cà chua vào miệng. Nụ cười nhạt, hắn không muốn ở đây lâu đâu. Ngôn ngữ quá tàn nhẫn, cô sợ mình không chịu nổi. Vốn là muốn mượn sức của hắn rời khỏi cái hố lửa nhà giam của Tô gia. Bây giờ thật sự đã đi rồi, nên nghĩ đến chuyện sau này. Bác sĩ Lưu đến rồi. Thu Vận đột nhiên nhìn trong viện nhẹ giọng nói. Thuốc của đại mồ hôi thứ 10. Tô Hòa có chút kỳ quái nhìn ra ngoài cửa. Bác sĩ làm gì ở đây? Hôm qua cô gái bị chảy máu mũi, đại nhân bảo bác sĩ đến cho cô gái xem. Thu Vận dịu dàng nói. Bùi Diễn mời bác sĩ cho cô ta. Kể từ khi mẹ tôi mất, ngay cả khi cánh tay của cô ta bị gãy, bác sĩ cũng không nhìn qua, tất cả phụ thuộc vào mẹ Lưu đi lấy mấy loại thảo dược về dùng thuốc. Sau đó hắn dựa vào mạng sống để gánh vác. Bác sĩ trong khoảng 50, 60 tuổi, tóc bạc, một khuôn mặt yêu thương. Hắn bắt mạch cho Tô Hòa, mí mắt nâng lên, nghiêm túc nhìn chằm chằm vào mặt cô ta một lúc này mới hỏi thường chảy máu mũi sao? Chuyện cũ. Trước đây xương mũi bị gãy, cho nên thỉnh thoảng sẽ chảy máu một chút, nhưng lần này mấy ngày rồi. Tô Hòa gật đầu nói, gần đây là dùng thuốc gì? Bác sĩ lại hỏi. Tô Hòa sau khi đến đây đã uống 2 bát canh bí tử. Không chỉ là về món súp bí mật. Bác sĩ lắc đầu, giọng nói nghiêm túc, thân thể của cô gái rất khó có may mắn. Hơn nữa cô gái, tình trạng này không phải do 1-2 bát súp tránh thai gây ra. Chắc là do nhiều năm dùng thuốc đổ mồ hôi. Tô Hòa khóe miệng cười nhạt. Cô sống như cỏ dại. Trước khi không có khả năng, sẽ không có con. Hãy để đứa trẻ phải chịu đựng những gì nó đã phải chịu đựng. Nhưng điều đó không có nghĩa là cô ấy không muốn có con. Nó quá cô đơn, người thân lại nông cạn, cho nên cũng từng tưởng tượng mình sau khi phát đạt sinh ra mấy đứa bé xinh đẹp có năng lực, các bạn chơi đều yêu cô ta, kính cô ta. Một đại gia đình ồn ào. Đến lúc đó cô ở thế gian này sẽ không giống như cô hồn. Nhưng tại sao bác sĩ lại nói bạn gái mình có thai? Bác sĩ mở cho Mạc Yến một đơn thuốc điều trị. Chảy máu mũi thì thầm cũng không phải vì mũi mà bị thương, mà là lần gần nhất dùng thuốc quá hung dữ bá đạo dẫn đến khí huyết 2 tổn thất. Trước tiên hãy uống theo đơn thuốc này một thời gian, nhớ lại từ ruột một cái nữa. Thuốc gì vậy? Thu Vận không nhịn được hỏi. Tô Hòa hạ mắt im lặng một lúc. Đột nhiên tôi cười. Cảm ơn bác sĩ. Lúc Thu Vận đưa bác sĩ ra ngoài về xem, chỉ thấy mắt Tô Hòa đỏ hoe, đang cầm một tách trà nóng, uống từng ngụm một. Trước đây ở Tô Phủ, cô muốn uống một chén trà nóng đều phải xem sắc mặt người ta. Mỗi năm giữa mùa thu và năm mới là những ngày hạnh phúc nhất của cô ấy, bởi vì Diễn sẽ thưởng cho mọi người một bát súp ngọt, cô cũng có phần. Mỗi khi nhận được món súp ngọt, cô đều rất vui vẻ, nhấm nháp nhỏ. Hãy coi món súp ngọt là món ngon nhất thế giới. Giờ thì muốn. Chính 2 bát súp ngọt mỗi năm đã phá vỡ giấc mơ là mẹ của cô. Tại sao bà Tô lại tàn nhẫn như vậy? Cô và mẹ đều không phải tự nguyện đến nhà Tô. Tại sao phải chà đạp cô ta như vậy? Cô gái, tôi không vội. Lưu đại phu là ngự y lợi hại nhất trong cung. Thu Vận nhìn ánh mắt đỏ của cô, chỉ cảm thấy đáng thương. Nhu Sinh khuyên hắn một lúc này mới ra ngoài lấy thuốc. Những giọt nước mắt của Tô Hòa lúc nào cũng nghẹn trong mắt rơi xuống. Hắn nhanh chóng nâng tay áo lên bôi 2 cái lên mắt, cầm lấy ấm trà đổ đầy một tách trà, nhặt lên thì uống. Trà thơm lắm, mang theo một chút cay đắng, trên đầu lưỡi tự ý lan rộng ra, lại vào cổ họng, nhuộm dạ dày cùng nhau đắng lại. Khi nào cô mới có thể thoát khỏi cuộc sống khổ sở như vậy? Uống súp ngọt thật. Sống cuộc sống không cần nhìn sắc mặt người khác,
Cô hận chết người nhà Tô, rất muốn dùng lửa đốt nhà Tô. Nhanh lên học viết chữ. Học kế toán, học nấu ăn, học thêu hoa. Còn phải học rất nhiều thứ. 1 tháng không đủ. Làm thế nào để học thêm một chút? Cô gái Thu Vận đã trở lại. Một tay cầm túi thuốc, một tay cầm 2 cục kẹo. Nhìn thấy cô ấy đỏ mắt không ngừng lau nước mắt bộ dạng. Trái tim cũng chua lên. Đừng khóc nữa, cô gái sẽ ổn thôi. Người lớn coi trọng cô, cho dù không có con. Thu Vận đột nhiên không nói được nữa. Phụ nữ bị mắc kẹt ở nhà sau có thể được ưu ái bởi vẻ đẹp ngay từ đầu, phía sau vẫn phải dựa vào trẻ em, không có khí thế của trẻ con. Đó đều là những người nghèo. Có phải là Đường không? Tôi ngửi thấy mùi hoa quế. Tô Hòa một đôi tay nhỏ trên mặt kéo 2 cái. Hạ mắt nhìn tay Thu Vận. Là kẹo quế. Thu Vận vội vàng đưa kẹo cho Tô Hòa. Thì thầm nói cô gái chiên ăn đi, tôi đi chiên thuốc. Bạn đừng chiên trong sân. Ở đây đều là mùi tre, đừng để người lớn ngửi thấy chán. Tô Hòa cẩn thận mũi nhỏ giọng nói, ở ngươi tìm một góc xa hơn một chút. Chiên xong tôi sẽ qua uống xong. Thu Vận suy nghĩ một chút. Tu luyện cái này vốn không cho phép phụ nữ tùy tiện vào. Tô Hòa là người đầu tiên sống ở đây. Phúc lành của Tô Hòa, cô được chọn vào phục vụ. Nếu nói ở đây nấu thuốc, hắn cũng quả thật không có gan này. Cô chiên xong thì đánh một cô gái của cô ta gọi tôi. Đừng rời khỏi cái hộp đó, nếu ai đó muốn đầu độc tôi thì sao? Tô Hòa lại nói. Thu Vận đúng một chút là hiếu đạo. Ở chỗ đại nhân không ai dám. Ai biết được. Tô Hòa buồn bã nói. Tô Hòa rửa mặt, dùng khăn tay vào nước giếng đắp mắt. Chờ đến khi không còn đỏ nữa, lúc này mới lấy bút mực ngồi trong sân học viết chữ. Mặc dù hôm nay Bùi Diễn không cho cô ta khử tay và cua, nhưng để lại bút mực trên bàn trong sân. Ngoài ra còn có một cuốn sách thơ. Cô từng nghe lén thầy giáo dạy con cháu nhà Tô khi ở Tô Phủ. Họ đã từng đọc kinh thơ, nhưng lúc đó nghe không hiểu, mạnh gan đi hỏi thầy mấy lần. Sư Tử Hiền, cô ấy là con gái, không muốn để ý đến cô ấy. Không nghĩ tới cô bây giờ cũng là người có thể xem thi kinh. Chung đầu sao chép đầy đủ 1 canh giờ. Mùa thu đã về rồi. Sao cô lại ở đây, nếu không có thì thôi nào. Tô Hòa sửa lại một chút, đứng lên đi. Để thị vệ cầm. Tất cả đều do người lớn sắp xếp. Thu Vận đỡ cô ta lên, dẫn cô ra ngoài. Đây là lần đầu tiên Tô Hòa bước ra khỏi cánh cửa này sau mấy ngày. Khi trở về, cô ta được đưa thẳng vào sân nhỏ. Lúc đó bối rối không chú ý đến cảnh tượng bên ngoài. Lúc này bước ra xe mới biết thế nào là báu vật giàu có thật sự. Khu vườn xanh tươi trước mắt trải thành đến cuối tầm mắt. Các gian hàng cung điện xếp chồng lên nhau, nai va đều là màu xanh. Ánh sáng rực rỡ dưới ánh mặt trời. Cô từng nghĩ nhà Tô đủ lớn rồi. Bây giờ xem ra lại không bằng một góc của nhà Bùi. Uống từ từ. Tôi có thêm ít đường. Thu Vận để cô ta ngồi trong gian hàng uống thuốc, lấy một cái quạt nhỏ trước mặt, nhẹ nhàng lắc cho cô ta để xua đuổi hơi nóng. Tô Hòa không khỏi có chút ăn. Thu Vận lại đang quạt cho cô. Này, Thu Vận sao lại tốt như vậy? Đường Thu Vận lấy khăn lau vết thuốc trên khóe miệng cho cô ta. Mở ra có túi giấy ngâm một miếng kẹo hoa quế cho cô ta. Tô Hòa đã ăn kẹo, đứng dậy đi lên bậc thềm. Tò mò nhìn phong cảnh trong vườn. Cô gái chưa thể vào vườn. Thu Vận nhìn thấy dáng vẻ háo hức của cô, thông cảm nói. Tô Hòa gật đầu, tôi biết tôi sẽ không chạy loạn. Tôi sẽ đứng đây xem. Đại nhân đã về rồi. Tiếng an ủi vang lên từ góc phòng.